để nó xin bắt đầu chạy ra nước sống và xin nước. Và vậy là khi bắt đầu vào bờ, cuối cùng cũng vào bờ. Rồi chị ấy nói là sống, nhắc nước sống giỏi lắm hả? Cơ cái và vậy là cô xin nói là cơ cái thị chỉ cho xin cái nước sống được không? Được chứ. Tại vì là suốt từ ngày hôm đó xin đã tập nước sống. Xin đã tập nước sống cùng với cậu ấy tới chiều. Tới chiều thì xin đã nói cho các bạn biết đấy, các biết đấy. Không cho ba cô xin biết. Rồi vậy là sao con làm vậy hả? Dạ tại vì là do xin muốn tập nước sống cho nên xin kêu cô ấy chỉ ấy mà. Rồi vậy là sáng hôm sau cô xin nó đầu rồi vậy là cô xin lại bắt đầu một ngày mới đi. Cô xin lại chờ cô ấy gì đó chờ cô ấy tới đây, cho cô ấy đã hẹn cô xin tới đây để tập nước sống tiếp. Ba cô xin nhìn thấy vậy liền phải kiếm cô ấy rồi kêu cô ấy cho mình cách nước sống mới được. Tự nhiên sao gặp một cô gái có mái tóc giống vậy. Rồi vậy là đúng là nè cô có phải nè cô có thể chỉ cho tôi cách học nước sống được không? Rồi vậy là quay mặt lại thì ra đó chính là một ông. Rồi ông ấy nói là anh chọn đúng người rồi đấy. Tôi đã từng tôi đã tự chỉ cho khá nhiều người nhờ cách nước sống rồi đó, và là một nước cực kỳ yêu nghiện luôn đấy. Và vậy thì mình kết thúc câu chuyện nó tại đây nha. Rồi giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu bóp Squishy hình cu xin thôi. Đây chính là Squishy hình cu xin, bóp cực kỳ êm luôn các bạn ơi, da cực kỳ nhẹ nhõm. Nhìn đây nó, đây mình cho các bạn coi kỹ nè. Các bạn thấy sao về cô xin Bạch Tiếp và mẹ Misa E thì hãy comment vô cho mình biết nhé. Và nếu như các bạn thích video này, các bạn hãy nhớ nhấn like, share và đăng ký kênh trên của mình nhé. Và nếu như và các bạn hãy nhớ chia sẻ cho các bạn khác cùng làm luôn nhé.